Kịch Trung Review kính chào quý vị. Cố thêm chút nữa đi. Cố thêm chút nữa, nhanh lên. Ít vào, thở ra, sắp thấy đầu rồi. Sắp ra rồi, mau rặn mạnh lên nào. Cảnh tượng này, cả khuôn mặt này nữa. Đây chẳng phải là nữ chính thảm hại trong bộ phim ngắn Tận Thế mình vừa xem sao? Kể từ khi đợt hàng băng bùng phát, nhiệt độ trung bình toàn cầu đã giảm xuống mức chưa từng có, 500-400 độ. Vạn vật khô héo, chuỗi thức ăn đứt gãy, toàn cầu không còn nguồn nước lưu thông. Mì gói là của tao. Tôi có thể chết, nhưng người nhà của tôi thì không thể. Viễn Chu, mẹ, đoán xem con đã mang cho các người món ngon gì nào? Triệu Viễn Chu, chỉ có chút đồ này thôi sao? Anh muốn con trai chúng ta phải chết đói à? Cô ta là ai? Con trai gì cơ? Chuyện đến nước này rồi tôi cũng chẳng giấu cô nữa. Thực ra tôi với Lệ Lệ đã qua lại từ lâu rồi. Cô ấy còn sinh cho tôi một đứa con trai. Tôi nói cho cô biết thêm một chuyện nữa. Thực ra lúc đó cái thai trong bụng cô hoàn toàn không phải là thai chết lưu. Chỉ vì tôi và mẹ tôi muốn có một đứa con trai nên đã đem đứa con gái cô mang nặng đẻ đau đi bán rồi. Thấy chiếc áo khoác lông chồng này không? Chính là dùng tiền bán đứa con gái cô mang nặng đẻ đau mà mua đấy. Được lắm, mình không chỉ xuyên không vào phim mà còn xuyên thành đứa trẻ mới lọt lòng, bị bán cho bọn buôn người để đổi lấy áo khoác lông thú. Đúng là đứa bé xui xẻo, có cần phải kích thích thế không hả? Không được, mình tuyệt đối không thể trở thành cái áo khoác. Mình nhất định đưa tôi xem. Để tôi xem đứa bé là một thai nhi đã chết. Rõ ràng là vừa nãy tôi đã nghe thấy tiếng khóc của đứa bé mà. Để tôi xem thử, cho tôi nhìn một cái thôi. Để tôi xem thử đi, đừng xem nữa. Cái nhìn này, cả đời này cũng không quên được đâu. Mẹ xinh đẹp ơi, đừng khóc, là mụ ta bịt miệng con. Nếu không thì mẹ đã nghe thấy tiếng của con từ lâu rồi. Tiếng trẻ con. Ở đâu ra vậy? Bệnh viện có quy định thai nhi đã chết phải xử lý ngay lập tức. Xin lỗi nhé. Ôi mẹ ơi là mẹ, cứu con với. Con không muốn bị bán cho bọn buôn người. Con không muốn bị đem đi đổi lấy áo khoác đâu. Để tôi xem nào. Con tôi, buông ra. Trả con lại cho tôi. Buông ra, đợi đã. Buông ra, đợi đã, đứng lại, trả con lại cho tôi. Đưa đây. Buông ra, các người buông tôi ra. Trả con lại cho tôi. Chị ơi, mau cướp đứa bé lại. Đứa bé. Đứng lại. Chị ơi, bé không sao rồi. Cuối cùng cũng không phải lo bị đem đi đổi lấy áo lông thú nữa rồi. Sao giờ mới về thế? Sắp đến lễ hội mua sắm rồi. Công ty muốn tranh thủ trước lễ hội mua sắm để ra mắt sản phẩm, nên hôm nay anh bận hơi muộn một chút. Chuyện đó mẹ đã kể với anh rồi, em yên tâm đi. Đợi anh bận xong đợt này, anh nhất định sẽ bắt chúng phải trả giá. Ông ba Tồi đang nói dối đấy. Ông ta và gã bác sĩ xấu xa là một phe. Mẹ xinh đẹp ơi, đừng bao giờ tin ông ta. Mình lại nghe thấy giọng nói đó rồi. Hơn nữa, ông ba Tồi đó tối hôm qua hoàn toàn không hề ở công ty. Ông ta đang ở nhà Tiểu Tam tổ chức sinh nhật cho đứa con riêng của ông ta đấy. Con riêng ư? Trên tay áo của ông ba Tồi có bằng chứng đấy. Nghĩ xem, đường đường là chiến thần Bắc Cảnh vì anh. Tôi không chỉ ẩn danh, trở thành một người nội trợ, mà còn không tiếc huy động mọi nguồn lực bên mình.
mất tròn 5 năm để kéo anh từ một chủ cửa hàng tạp hóa nhỏ trở thành chủ một công ty, ông chủ của tập đoàn sắp niêm yết. Còn anh, trong khi tôi ở bệnh viện, thập tử nhất sinh, suýt chút nữa ngay cả đứa con cũng bị coi là thai nhi chết lưu mà vứt bỏ, thì anh lại ở bên ngoài tổ chức tiệc đầy tháng cho đứa con riêng của anh. Mẹ xinh đẹp, hãy bình tĩnh nào, vẫn còn một việc lớn nữa cần người cha tồi tệ này góp sức đấy. Việc lớn? Nửa tháng nữa thôi, đợt rét đậm cực hạn sẽ ập đến, và cũng từ thời điểm đó trở đi, toàn cầu sẽ bước vào mùa đông vĩnh cửu. Ngày tận thế bắt đầu, nhưng người cha tồi tệ này lại có một nhà kho bỏ hoang dưới lòng đất, được trang bị lớp cách nhiệt tự nhiên, vừa vặn có thể dùng để xây dựng nơi trú ẩn. Mẹ xinh đẹp à, trước khi lấy được nó, mẹ nhất định phải giữ bình tĩnh nhé. Tận thế, đợt rét đậm, nơi trú ẩn. Viễn Chu, công ty anh có một cái kho phải không? Cái đó bỏ hoang lâu rồi mà. Sao tự nhiên lại nhắc đến chuyện này? Con gái nói, tận thế sắp đến rồi, muốn lấy nó làm nơi trú ẩn. Này Khương Nam Phong, có phải cô sinh con xong nên bị ngốc rồi không? Nó mới chào đời được bao lâu mà đã biết nói chuyện rồi, tận thế với chả trú ẩn gì chứ. Tôi thấy cô xem phim ngắn nhiều quá rồi đấy, biết không? Vậy anh có cho không? Công ty đang chuẩn bị lên sàn, vào thời điểm nhạy cảm này, không cần thiết phải vì cái kho rách nát đó mà trở mặt với cô ấy. Em thích là được rồi. Anh đi ngủ trước đây. Triệu Viễn Chu, trong mắt anh, những lời vừa rồi có lẽ rất hoang đường. Oan đường đến mức khiến anh về đến nhà. Giờ đây ngay cả bản thân mình, ngay cả mặt con gái ruột cũng không muốn gặp lấy một lần. Nhưng tôi thì khác, vì con là con gái của mẹ. Cho dù chuyện đó có hoang đường đến đâu, mẹ vẫn sẽ chọn. Tin tưởng con, ngày mai mẹ sẽ đưa con đến nơi trú ẩn, được không? Đứng lại đó, cô định đi đâu hả? Không thấy tôi và Viễn Chu vẫn chưa ăn sáng sao? Còn không mau đi nấu cơm đi. Mẹ, con là con dâu của mẹ, chứ không phải người hầu của mẹ. Hơn nữa, mẹ cũng có tay có chân, sao không tự mình làm đi? Cô dám ăn nói với tôi như vậy sao? Cô còn chút giáo dưỡng nào không hả? Khương Nam Phong, cô làm cái gì vậy? Một số chuyện tôi không truy cứu, không có nghĩa là tôi không biết. Vậy nên, tôi khuyên các người hãy tự liệu lấy. Mẹ xinh đẹp giỏi quá. Dù lễ hội mua sắm còn chưa đầy một tuần nữa, nhưng hai ông lớn thương mại điện tử là Douyin và Pinduoduo đã đồng loạt tung ra khẩu hiệu đầu tư chục tỷ thúc đẩy tăng trưởng và trợ giá chục tỷ đến mọi nhà. Với những đòn phối hợp này, lễ hội mua sắm năm nay sẽ đạt được những khung cảnh hoành tráng nào? Sau đây, mời quý vị theo dõi bản tin chi tiết từ phóng viên hiện trường của đài. Bé con nói mùa đông vô tận sắp đến rồi, vậy phải tranh thủ tích trữ hàng hóa thôi. Lại đúng dịp lễ hội mua sắm, nhưng chỉ dựa vào sức của một mình tôi thì vẫn còn hạn chế quá. Sao mình lại quên mất họ nhỉ? Bình thường chị cả rất ít khi chủ động liên lạc với chúng ta. Lần này là sao nhỉ? Chẳng lẽ là Triệu Viễn Chu, tên trai nam đó đã bắt nạt chị cả rồi phải không? Nếu đúng là như vậy, tiền thì ta sẽ lập tức thu hồi mọi sự hỗ trợ dành cho cậu ta, để cậu ta quay trở lại cái tiệm tạp hóa của 5 năm trước. Đừng đoán nữa, đợi lát nữa gặp chị cả, mọi chuyện sẽ rõ ràng thôi. Các chị em, chị cả. Ôi chao, đây chính là Noãn Noãn sao? Đáng yêu quá, giá mà mình cũng sinh được một đứa bé đáng yêu thế này thì tốt biết mấy. Thôi được rồi, chúng ta vào trong trước đi, đi thôi. Năm đó, vì hạnh phúc của chị, các em đã không tiếc mọi giá biến nhà chồng chị từ cái tiệm tạp hóa nhỏ bé chẳng ai để ý thành cơ ngơi như ngày hôm nay. Khương Nam Phong trong lòng đều ghi nhớ cả, chỉ là tận thế sắp ập đến rồi, nên chị muốn đưa các em cùng vượt qua cơn nguy khốn này. Tận thế ư? Chị à, chứ bàn đến chuyện chúng em có tin hay không thì cái đống nhu yếu phẩm mà chị nói là ăn cả đời không hết ấy, chỉ riêng việc cất giữ thôi cũng đã là vấn đề rồi. Chuyện đó dễ thôi. Mẹ xinh đẹp, xem con đây này. Đây là nơi nào vậy? Sao chúng ta lại đến được đây? Đây là không gian dị năng của Noãn Noãn.
rộng bằng cả trái đất luôn. Có thể chứa biết bao nhiêu là đồ ăn ngon, mà còn có thể giữ cho chúng tươi ngon mãi mãi đó. Noãn Noãn. Chị à, vừa rồi, không phải em đang nằm mơ chứ? Chuyện này thần kỳ quá đi mất. Trước đây chị còn sốc hơn cả mọi người nữa đấy. Ai bảo Noãn Noãn của chúng ta giỏi giang thế chứ? Noãn Noãn là tuyệt nhất. Ôi chao. Nếu thực sự có ngày tận thế băng giá thì khí hậu chắc chắn sẽ thay đổi khủng khiếp. Ngoài việc tích trữ vật tư ra, chúng ta còn cần phải chuẩn bị gì nữa không? Mẹ xinh đẹp ơi, còn cần nơi trú ẩn để tránh rét nữa à? Đúng rồi, chúng ta còn cần nơi trú ẩn. Nơi trú ẩn à? Nhà kho này là sẽ được từ ban Noãn Noãn, mặc dù lúc xây dựng nó vốn được dự định để làm kho đông lạnh, nhưng mà xét theo tình hình hiện tại, là khó mà chống chọi được với khí hậu cực hàn. Chuyện này thì không thành vấn đề. Em đang có sẵn một lô vật liệu hàng không vũ trụ như Polyimide. Nếu không đủ, em có thể dùng thân phận viện sĩ của mình để xin cấp trên cấp thêm. Chỉ là sao? Những vật liệu này khá đắt đỏ. Nếu chỉ dựa vào thực lực cá nhân em thì là tiền Phi Phi tôi đây không có gì nhiều, chỉ được cái nhiều tiền. Cùng lắm thì bán quách cái tập đoàn tiền thị trị giá hàng nghìn tỷ của tôi đi là xong. Nhị tỷ, thế này có hơi. Tận thế sắp đến nơi rồi, còn cần tập đoàn làm gì nữa? Chị em mình với nhau, chỉ cần vui vẻ, chỉ cần tin tưởng. Mấy thứ khác dẹp hết đi. Này, vậy tôi cũng có thể mua một lô vũ khí từ các tay buôn lậu nước ngoài, để nhỡ đâu đến lúc đó có tình huống bất ngờ gì, chúng ta còn ứng phó được. Có các em đến thật tốt quá. Con trai, sao con lại nổi giận đùng đùng thế? Tập đoàn Tiền Thị đột ngột tuyên bố phá sản. Công ty không còn hy vọng lên sàn nữa rồi. Tập đoàn Tiền Thị này chẳng phải được mệnh danh là vốn hóa hàng nghìn tỷ sao? Sao lại nói phá sản? Là phá sản ngay được. Tình hình cụ thể con cũng không rõ nữa. Vậy thì tốt quá rồi. Lúc trước chẳng phải vì sợ tin tức tiêu cực lan truyền ra ngoài làm ảnh hưởng đến việc lên sàn của công ty sao? Giờ thì hay rồi, công ty không lên sàn được nữa. Vừa đúng lúc ly dị với Khương Nam Phong đi. Mẹ còn muốn đường đường chính chính bế đứa cháu nội quý tử của mẹ nữa. Còn về hệ thống điện, em đã chuyển sang dùng thủy điện. Nghĩa là chỉ cần trên thế giới này còn nước, dù là nước thải, nước bẩn, hay thậm chí là nước bọt, chúng ta đều có thể dùng cả ngày, không phải lo về điện nữa. Nhìn đây này. Còn về bề mặt kho chứa, em đã thêm vào lớp khí gieo đường kính 20m Polyimide, những vật liệu hàng không này để chống chọi với nhiệt độ âm 300 độ, hoàn toàn không thành vấn đề. Ngoài ra còn có, ở đây, hai vị trí này con đã lắp đặt hệ thống thông gió Ultra phiên bản tăng cường mới nhất do WHO nghiên cứu phát triển. Nó không chỉ có thể dựa vào tình trạng trong phòng để tự động điều chỉnh nhiệt độ thoải mái nhất cho cơ thể, mà còn có thể hấp thụ sâu các chất độc hại như formaldehyde, ozone và VOC, đảm bảo rằng mỗi hơi thở mà chúng ta hít vào đều là không khí trong lành nhất. Cuối cùng thì chỉ còn lại bể chứa nước này thôi. Nhưng mà trước 8 giờ tối, trước khi tận thế ập đến, chắc chắn sẽ hoàn thành. Trời ơi, Đà Chi, em giỏi quá đi mất. Chuyện này cũng nhờ vào năng lực tiền bạc của chị hai cả thôi, chỉ được cái khéo miệng. Gửi chị cả, đây là thành quả của em. Tính đến thời điểm hiện tại, em đã tích trữ được tổng cộng 300 tỷ đô la Mỹ. Nhu yếu phẩm và nước uống 300 tỷ, đủ cho chúng ta ăn mấy đời rồi. Chưa hết, em còn tự bỏ tiền túi chuẩn bị cho các chị em 10 tỷ tiền, mỹ phẩm và đồ dưỡng da. Chị ơi, chị đúng là chị ruột của em. Được rồi, chừng đó đủ để chúng ta trở thành những người nổi bật nhất tận thế rồi. Chắc chắn rồi ạ. Việc mua sắm vũ khí của em cũng cơ bản hoàn tất rồi. Tất cả đều giấu trong không gian của Noãn Noãn rồi. Ôi chao, Noãn Noãn nhỏ. Mẹ xinh đẹp ơi, ông ba cặn bã kia xấu xa quá đi. Không chỉ nuôi nhân tình bên ngoài, mà còn bán cả đứa bé đáng yêu như con đi nữa. Mua áo lông thú cho Tiểu Tam. Chúng ta không cần ông ta. Đà Lô, Khương Nam Phong, mấy ngày nay cô chết ở đâu rồi? Đang ở cùng với hội chị em của tôi thôi. Cô đừng có giải thích nhiều với tôi. Giờ cô mau về đây ngay, ký vào đơn ly hôn đi. Anh muốn ly hôn với tôi. Cô không về nhà mấy ngày nay. Ai mà biết được cô có người khác bên ngoài hay chưa? Chẳng lẽ tôi không thể ly hôn với cô sao? Ai là anh mới là người có người khác bên ngoài? Trong lòng anh rõ hơn tôi chứ nhỉ? Cô có ý gì hả? Chẳng có ý gì cả. Chẳng phải là ký đơn ly hôn thôi sao? Tôi về ngay đây.
Cái tên Triệu Viễn Chu này thật không ra làm sao cả. Nếu không phải vì nể mặt chị cả của em, thì tập đoàn Tiền Thị với giá trị vốn hóa hàng nghìn tỷ của em có thèm nâng đỡ anh ta không? Đúng vậy, rõ ràng là gã đó ngoại tình trong hôn nhân, nuôi nhân tình, vậy mà giờ còn quay sang đổ ngược lại, vu khống chị, đúng là đồ cặn bã. Chị à, chỉ cần chị lên tiếng, em sẽ đi xử gã ngay lập tức. Quay lại đây. Giờ nói mấy chuyện này thì còn ích gì nữa. Trách bản thân mình mù quáng thôi. Lại đi nhìn nhầm loại đàn ông tồi tệ này. Con trai à, nó đồng ý nhanh gọn như vậy, liệu có âm mưu gì không? Cái con Khương Nam Phong đó chẳng qua chỉ là một bà nội trợ, không nhan sắc, cũng chẳng có năng lực gì. Nó có thể có âm mưu gì chứ, chẳng qua nó chỉ muốn kiếm thêm chút tiền thôi. Ký vào đi. Trong thẻ này có 500.000. Tất cả là của cô đấy. Thằng họ Triệu kia mang 500.000 ra để ly hôn à? Anh đang sỉ nhục ai đấy? Vậy các người muốn bao nhiêu? 1 triệu. Ai là 2 triệu? Chỉ cần cô ký vào đây, số tiền này coi như tôi bố thí cho cô. Mẹ xinh đẹp à, chưa đầy 2 tiếng nữa tận thế sẽ ập đến rồi. Đến lúc đó tiền chỉ là giấy vụn, chi bằng đổi lấy thứ gì đó hữu dụng. Thứ hữu dụng sao? Cô đang lầm bầm cái gì đấy? Triệu Viễn Chu, tên tôi có thể ký, nhưng tôi muốn hỏi xin anh một thứ. Thứ gì? Trong kho hàng của công ty anh chẳng phải vẫn còn tồn kho một lô chăn bông, áo bông sao? Đó đều là những sản phẩm kém chất lượng mà công ty sắp xử lý. Cô cần đống đó làm gì? Tôi đã nói với anh từ lâu rồi, tận thế sắp sửa ập đến. Dùng những thứ đó, tất nhiên là để giữ ấm rồi. Không phải đâu Giang Nam Phong, đầu óc cô bị hỏng rồi à. Còn ngày tận thế nữa chứ, cô bị thần kinh à. Chỉ cần anh đồng ý với tôi, điều kiện này, văn bản đây tôi sẽ ký ngay lập tức. Tôi đồng ý với cô, ký đi. Vì nể tình anh là cha ruột của Noãn Noãn, tôi mới có lòng khuyên anh một câu, hãy tích trữ thêm nhu yếu phẩm đi, đừng để đến lúc đó có hối hận cũng không kịp nữa. Còn muốn tôi hối hận sao? Nằm mơ đi. Cầm lấy tiền, rồi cút ngay. Lời hay khó khuyên, kẻ muốn chết. Chúng ta đi thôi, rồi sẽ có lúc các người phải khóc. Mẹ, dù sao mẹ cũng là người có tri thức, vậy mà cũng tin vào cái thứ chuyện hoang đường. Về ngày tận thế không có căn cứ khoa học này sao? Lệ Lệ nói đúng đấy. Con nhỏ Giang Nam Phong đó, nó thấy mình sắp phải ra đường ở đến nơi rồi, nên mới cố tình đến đây để gây khó dễ cho chúng ta. Nhưng mẹ cứ thấy hình như có chỗ nào đó không ổn. Đà Lô Triệu tổng, điều tra ra rồi à? Phu nhân gần đây quả thực đã tích trữ một lượng lớn hàng hóa, thêm chừng là muốn nhân dịp lễ hội mua sắm để livestream bán hàng. Được, tôi biết rồi. Nghe thấy rồi chứ, giờ thì mẹ nên tin vào những gì hai đứa con nói rồi nhé. Được, mẹ đi nấu cơm cho các con đây. Nào, chúng ta phải vận chuyển hết đồ đạc trước 8 giờ. Nếu không, khi ngày tận thế ập đến, mọi công sức sẽ đổ sông đổ bể hết. Được. Cố lên. Cố lên. Mẹ ơi. Sao thế Lệ Lệ? Mẹ không có mắt à? Không biết sữa bột của Trắng Trắng hết rồi sao? Chẳng phải mẹ thấy là sắp đến ngày hội mua sắm rồi sao? Các nơi đều đang giảm giá, nên mẹ nghĩ đợi 2 hôm nữa lên mạng mua 2 thùng cho rẻ hơn một chút, tham mấy cái đồng lẻ đó thì mẹ làm giàu được chắc, ai là phát tài được. Ôi dào, cô bớt nói vài câu đi được không? Dù sao đó cũng là mẹ tôi. Được, đó là mẹ anh, tôi không nói nữa. Anh cứ ngồi đó đợi con trai anh bị bỏ đói đi. Thôi được rồi, đừng cãi nhau nữa, để mẹ ra trung tâm thương mại mua ngay đây. Sao tự nhiên lại nổi gió lớn thế này nhỉ? Dự báo thời tiết đâu có nói hôm nay sẽ mưa đâu. Lệ Lệ, trời sắp mưa to rồi. Mẹ có thể đợi mưa tạnh rồi đi không? Tất nhiên là con không sao cả, nhưng con phải nói trước với mẹ. Nếu vì mẹ mà dòng giống nhà họ Triệu này bị đói đến mức xảy ra chuyện gì thì đó đều là do người làm bà như mẹ gây ra, con không chịu trách nhiệm đâu. Mẹ ơi, vừa nãy đã xác minh rõ rồi, đúng là Khương Nam Phong, tiện nhân đó đang đặt điều nói xấu. Mẹ còn lo lắng cái gì chứ? Hơn nữa, siêu thị nằm ngay đối diện khu chung cư, mẹ chạy qua rồi chạy về thì mất bao nhiêu thời gian đâu. Mẹ đi ngay đây. Ôi mẹ ơi,
Việc này còn mệt hơn gấp vạn lần so với việc đi thâu tóm một công ty niêm yết. Tôi thì không lo chuyện đó. Còn 2 phút nữa là đến 8 giờ rồi. Mọi người nói xem, nếu như lỡ như ngày tận thế không đến, chẳng phải chúng ta sẽ thành trò cười sao? Nói bậy. Không đến thì thôi chứ sao. Chúng ta cứ coi như bỏ hết đi. Chị cả lại lên cơn rồi. Sau đó, giống như 5 năm trước, chúng ta làm lại từ đầu. Đúng vậy. Chỉ cần có chị cả ở đây thì sao cũng được. Ngày tận thế thật sự đã đến rồi. Đây là chuyện gì vậy? Mau đóng cửa sổ lại. Không phải là tiện nhân đó nói đúng rồi sao? Sắp đến ngày tận thế rồi sao? Xem tin tức nói gì đã. Hôm nay trên khắp thế giới đều xuất hiện sét đỏ và bão tuyết bất thường. Theo phân tích của các chuyên gia là do hệ sinh thái tự nhiên bị hư hại nghiêm trọng, cùng với phản ứng bão địa từ gần đây cực kỳ dữ dội gây ra. Kính mong bà con cư dân đừng quá hoang mang. Thấy chưa, đến chuyên gia còn nói là hiện tượng bình thường mà. Cứ chuẩn bị các biện pháp giữ ấm là được. Chẳng mấy ngày nữa là mọi thứ sẽ trở lại bình thường thôi. Anh thấy đấy, anh cứ lo bò trắng răng. Làm gì có chuyện quên con tiện nhân đó đi. Không phải đâu. Chỉ là lúc nãy bị mấy tia sét đỏ đó làm cho hoảng hồn thôi. Vả lại, nếu không phải vì bác sĩ đó lúc trước thì anh đã sớm bán con bé đó đi rồi, để mua áo lông cho em. Thế còn nghe được. Chắc là mẹ anh về rồi. Về đúng lúc thật đấy. Đàn ông con trai gì mà làm cái gì mà cứ hốt hoảng thế. Không sợ làm thằng bé giật mình à? Vẫn là nhờ A Chi. Nếu không thì làm sao chúng ta được thảnh thơi như bây giờ. Ôi dào, chị Hai à, chị đừng có tân bốc em nữa. Nếu không phải chị cả có tầm nhìn xa trông rộng, cộng thêm sự giúp đỡ hết mình của chị, thì dù em có bản lĩnh đến đâu cũng vô ích thôi. Ai người có thể thôi. Tân bốc nhau được không? Đào Vũ đi lâu như vậy rồi, sao vẫn chưa về nhỉ? Đúng thế. Em về rồi đây. Tình hình bên ngoài thế nào rồi? Loạn hết cả rồi. Mặt thế mới trôi qua 1 tuần, bên ngoài đã hoàn toàn mất điện mất nước. Đã có kẻ bắt đầu trục lợi trên nỗi đau của người khác rồi. Trục lợi trên nỗi đau đồng loại chính là bán các loại nhu yếu phẩm. Ví dụ như một hộp mì tôm đã bị đẩy giá lên tới mức giá trên trời là 100.000. Nước khoáng còn quá đáng hơn, ước chừng đến 200.000 cũng chẳng mua nổi một chai. Đúng là lũ gian thương. Thế chuyên gia nói sao? Chuyên gia vẫn chỉ nói mấy câu cũ rích, nhắc nhở mọi người đừng hoảng loạn. Nhiều nhất là 1 tuần nữa, đợt rét đậm này sẽ kết thúc hoàn toàn. Mẹ ơi, chuyên gia đang nói dối đấy. 1 tuần sau, đợt rét đầu tiên đúng là sẽ kết thúc, nhưng ngay sau đó đợt rét thứ hai sẽ ập đến. Đến lúc đó nhiệt độ toàn cầu sẽ giảm xuống âm 400 độ. Mẹ xinh đẹp ơi, mẹ mau chuẩn bị đi thôi. Âm 400 độ? Làm gì có chuyện âm 400 độ chứ? Đà Chi, với tình hình của nơi trú ẩn hiện tại, chúng ta có chịu nổi cái lạnh âm 400 độ không? Mặc dù chúng ta đã dùng khí gieo, polyimide và các vật liệu hàng không vũ trụ này để cải tạo nơi này, nhưng nếu muốn chống chọi với mức nhiệt âm 400 độ. Chị à, có phải sắp có chuyện gì xảy ra nữa không? Đợt rét đậm thứ hai sắp ập đến rồi. Cái gì? Đà Chi, chị nhớ là số vật liệu hàng không mà em đã mua về vẫn còn dư rất nhiều. Các chị em, chúng ta hãy cùng cố gắng trước khi đợt rét đậm thứ hai ập đến. Phải gia cố lại nơi trú ẩn thêm lần nữa, được? Chuyên gia cái gì chứ? Đã bao nhiêu cái bẫy ngày rồi, đợt rét đậm này chẳng những không kết thúc mà trái lại còn ngày càng lạnh hơn. Lạnh thì đã sao? Giờ cái quan trọng nhất là đồ ăn. Anh đã 3 ngày không có gì bỏ bụng rồi, chị muốn ngay lập tức. Anh định làm gì? Tôi định làm gì à?
Tất nhiên là phải lấp đầy cái bụng này rồi. Đó là con trai anh đấy. Con mất thì có thể đẻ đứa khác, còn nếu tao mà chết thì coi như xong đời. Không được, dù thế nào tôi cũng không để anh đụng vào con trai tôi. Cút ngay cho tao. Con ơi, xin lỗi nhé. Khoan đã, tôi biết chỗ có đồ ăn. Khương Nam Phong, cái con bé đó thì có thể có đồ ăn gì chứ? Chẳng lẽ anh quên rồi sao? Trợ lý của anh đã nói gì với anh lúc đó? Triệu tổng, phu nhân gần đây đúng là đã tích trữ rất nhiều hàng hóa để ngay trong cái kho bỏ hoang của công ty chúng ta. Thêm chừng là để chuẩn bị livestream bán hàng cho lễ hội mua sắm. Cái con nhỏ đáng ghét này, cái miệng quạ của nó đã hại chết mẹ tôi. Giờ tôi phải đi tính sổ với nó ngay. Này, anh biết nó trốn ở đâu à? Tất nhiên là tôi biết rồi. Thơm quá đi mất. Này mọi người biết không, bên ngoài kia thậm chí có người vì một gói mì tôm mà mưu sát đấy. Thế mà ở chỗ chúng ta đây lại có thể được ăn một bữa lẩu thịnh soạn thế này. Chị Đại, chị đúng là thần thánh thật rồi. Nào, cũng ly thôi. Dì xinh đẹp ơi, đây đều là công của Noãn Noãn cả đấy. Mau gắp thịt cho Noãn Noãn ăn đi. Chắc chắn là ở đây rồi. Cái kho này trông có vẻ đã bị bỏ hoang từ lâu rồi. Trong này thực sự có vật tư đấy. Với đông người thế này, anh nghĩ tôi dám lừa các người sao? Ra tay đi. Ông ba tôi lại đến gây sự rồi. Triệu Viễn Chu, anh còn dám đến đây sao? Đây là kho hàng của tôi. Tại sao tôi lại không dám đến? Anh đồ mặt dày. Tiền tổng, ông đừng quên, kẻ đang chiếm tổ chim khách chính là các người đấy. Đừng nói nhảm với hai ả đàn bà này nữa. Anh em, theo tôi dọn sạch đống đồ này đi, để xem đứa nào dám. Mẹ xinh đẹp và các dì xinh đẹp, ngầu quá đi. Triệu Viễn Chu, chẳng phải anh đã tặng nơi này cho Noãn Noãn rồi sao? Sao lại nuốt lời thế? Tặng người ta? Cô ta bảo tôi đem cái kho này tặng cho nghiệt chủng này đấy à? Thế cô có bằng chứng không? Nếu không có bằng chứng thì mau cút ngay cho tôi. Bằng không, đừng trách tôi không nể tình xưa nghĩa cũ. Kẻ nào dám bước lên một bước nữa, chết. Chẳng phải muốn vật tư sao? Ở chỗ tôi nhiều vô kể. Tôi đúng là có tích trữ một ít vật tư, đồng thời tôi còn tích trữ rất nhiều vũ khí. Tuy nhiên, đại nạn đang đến gần. Tôi cũng không muốn tận diệt, cho nên chỉ cần các người đáp ứng điều kiện của tôi không những cho các người vật tư, mà còn đảm bảo trước khi thời mạt thế này kết thúc, các người sẽ được cơm no áo ấm. Chị cả, em không cần phải lo lắng. Chị không phải là cứu thế chủ, càng không muốn làm thánh nhân, nhưng muốn sống sót trong thời mạt thế vô tận này thì không thể đơn độc chiến đấu. Nếu không thì chưa bị chết đói cũng sẽ bị kiệt sức mà chết. Nói điều kiện của cô đi. Điểm đầu tiên này là nhân phẩm phải đoan chính. Bất kể trước đây từng bỏ vợ bỏ con, ai là từng nuôi nhân tình. Còn nữa là kẻ vô ơn bạc nghĩa, thì dù có chết đói trước mặt tôi cũng chẳng thèm liếc mắt nhìn lấy một cái. Ví dụ như cô tránh ra. Còn điểm thứ hai thì sao? Thứ hai là phải có tài. Tôi không nuôi kẻ vô dụng ở đây, càng không nuôi những kẻ nhàn rỗi. Cho nên chỉ cần các người có một kỹ năng sở trường, chỉ cần các người chịu khó làm việc, ở chỗ tôi luôn rộng mở chào đón các người. Tôi từng làm cửu dạng. Tôi có sức khỏe đấy, tôi ăn ít lắm. Chọn tôi đi. Này, tôi có sức, tôi ăn ít, làm nhiều. Được thôi, các người cứ đợi đấy. Đợi đã. Này, tôi đã cho phép anh đi chưa? Sao nào? Chẳng lẽ cô còn muốn ra tay với tôi à? Giờ là thời mạt thế rồi, còn nói chuyện quy tắc gì nữa? Hơn nữa, xử lý anh thì quá hời cho anh rồi. Vậy cô muốn thế nào? Mặc dù tôi rất không muốn thừa nhận, nhưng dù sao anh cũng là cha ruột của Noãn Noãn. Tí cái này đi. Thỏa thuận cắt đứt quan hệ cha con. Làm đủ trò nãy giờ, hóa ra là muốn tống khứ tôi đi. Được thôi,
Chỉ cần cô đưa tôi 10 thùng mì tôm. À không không không, 30 thùng, thêm 10 thùng xúc xích nữa, tôi sẽ ký vào đó. Thế nào hả? Triệu Diễn Chu, anh thật vô sĩ. Đúng thế, nhà các người vốn dĩ đã trọng nam khinh nữ, lúc trước còn cùng với mẹ anh thông đồng làm bậy, muốn đem con gái vừa mới chào đời của chị cả tôi bán cho bọn buôn người, vậy mà giờ vẫn còn mặt mũi đòi mì tôm với xúc xích. Hổ dữ còn không ăn thịt con. Không ngờ lại có loại súc sinh như mày. Đại hổ tôi đây vốn trọng nghĩa khí giang hồ, không ngờ hôm nay lại bị mờ mắt để mày lừa đến đây gây chuyện. Đại ca, chúng ta không thể làm thế này được. Được, tôi đồng ý với anh. Chị cả, không sao đâu. Sự trong sạch của Noãn Noãn là quan trọng nhất. Cuối cùng cũng sắp thoát khỏi người cha tồi tệ rồi. Cô Khương thực sự đã tích trữ nhiều nhu yếu phẩm thế này sao? Cô Khương không lừa chúng ta. Mau lấy hết đồ của anh rồi cút đi cho khuất mắt. Để cô đây, không đổi ý. Yên tâm đi, Triệu Diễn Chu tôi đây giữ lời nhất. Khương Nam Phong, đừng tưởng ký được cái bản thỏa thuận cắt đứt quan hệ là có thể rũ bỏ tôi. Bây giờ là thời mạt thế rồi đấy. Lệ Lệ, em xem anh mang gì cho em này. Lệ Lệ, Lệ Lệ, ái chà, anh Lý à, anh vừa làm người ta đau hết cả rồi. Xem ra kẻ họ Triệu đó chuyện chăn gối cũng chẳng ra làm sao cả. Ôi anh Lý ơi, anh đừng nhắc đến tên khốn đó nữa. Anh biết không, hôm nay hắn dám cả gan đụng đến con trai chúng ta đấy. May mà em ngăn lại kịp. Nếu không thì con trai chúng ta chắc là... Thằng phế vật này, để tôi bắt được nó, tôi nhất định sẽ phế nó. Kẻ nào? Thằng nhãi ranh, mày dám đụng đến con trai tao à? Anh Lý, anh tha cho em đi. Em thực sự không biết Tráng Tráng là con trai anh. Anh Lý, không biết ư? Chỉ một câu không biết là coi như xong chuyện à? Lệ Lệ, Lệ Lệ, Lệ Lệ, cô xin anh ấy tha cho tôi đi. Hãy nể tình 5 năm qua giữa chúng ta. Cầu xin cho tôi một tiếng. Anh hãy bảo anh Lý tha cho tôi đi. Tình nghĩa sao? Triệu Viễn Chu à, anh đừng có ngây thơ đến mức nghĩ rằng tôi yêu anh nhé. Nói thật cho anh biết này, lúc trước chẳng phải vì thấy anh bám được vào tập đoàn Tiền Thị mà anh Lý đây đang muốn bắt mối với bên đó sao? Anh thực sự nghĩ rằng tôi sẽ yêu một kẻ vô dụng như anh sao? Vậy mà anh lại dám đụng đến con trai tôi. Bây giờ tôi hận không thể uống máu ăn thịt. Được rồi, đừng nói nhảm với nó nữa. Lôi thằng nhãi này ra ngoài cho tôi, để nó giống hệt mẹ nó, đóng băng thành tượng đá đi. Anh Lý, đừng mà, đừng, tôi vẫn còn giá trị, lợi dụng. Anh Lý, nói mau, mày có giá trị gì đáng để tao lợi dụng? Tôi có thể kiếm nhu yếu phẩm cho anh. Tại sao tao phải tin mày? Anh nhìn xem, anh nhìn những thứ đó đi, đều là tôi lấy từ chỗ vợ cũ của tôi đấy. Chỗ cô ta ít nhất có vài chục, thậm chí là vài trăm lần số nhu yếu phẩm này. Mày nói cái gì? Anh Lý, hắn ta là kẻ đã nhắm vào con trai chúng ta đấy. Anh không được mềm lòng đâu. Cô thì biết cái quái gì. Trong thời mạt thế này, ngoài nhu yếu phẩm ra, mọi thứ khác đều là rác rưởi. Tất nhiên, bao gồm cả cô nữa. Nói kế hoạch của mày nghe xem. Tôi cần nhu yếu phẩm. Chúng tôi cần nhu yếu phẩm. Xếp hàng trước đi. Này, xếp hàng cho ngay ngắn.
Đăng ký trước đã, rồi mới nhận số thứ tự. Anh, sau đó qua bên này xếp hàng, đợi phát nhu yếu phẩm. Người tiếp theo, chúng ta có thực sự cần thiết phải tiếp nhận nhiều người thế này không? Đúng vậy, chị à, mới có 1 ngày thôi, mà số người đăng ký đã vượt quá 100 người rồi. Nếu cứ theo đà này, đừng nói đến nhu yếu phẩm, đây là ngay cả nơi trú ẩn cũng không còn chỗ chứa nữa. Mẹ xinh đẹp yên tâm đi, hiện tại mới chỉ là đợt rét đậm thứ 2, chẳng bao lâu nữa đâu. Đợi đến khi đợt rét thứ 3 đập đến, đó mới thực sự là bước vào thời kỳ tận thế. Ngày tận thế thực sự, đến lúc đó rồi. Vì một miếng ăn, con người có thể làm ra những chuyện mất nhân tính, thậm chí còn phân chia thành nhiều thế lực. Và muốn sống sót, ngoài vật tư ra thì chính là con người. Không sao cả, chỗ không đủ thì chúng ta mở rộng thêm. Phía A Chi thế nào rồi? Chị ba đang ở giai đoạn hoàn thiện, chắc là tối nay sẽ xong việc. Này, có chuyện gì vậy? Đi xem sao. Triệu Viễn Chu, tôi không muốn nói với anh thêm một lời vô nghĩa nào nữa, cút ngay cho tôi. Đại ca, tôi cầu xin anh cho tôi gặp vợ cũ của tôi cầu xin anh đấy. Triệu Viễn Chu, anh còn mặt mũi nào mà ở đây nữa? Cút ngay cho tôi. Mọi người cho tôi gặp cô ấy đi mà. Có chuyện gì vậy? Nam Phong, đúng là quả báo cho gã cha tồi này rồi. Mọi người đưa họ ra ngoài trước đi, giải tán hết đi. Tôi và con gái đã không còn quan hệ gì với anh nữa rồi. Anh còn đến đây làm gì? Nam Phong, hôm nay tôi đến đây không phải để cầu xin cô tha thứ, tôi cũng không phải đến để xin cô tiếp tế. Vậy anh đến đây làm gì? Nam Phong, cô biết đấy, mẹ tôi và tôi luôn muốn tôi có một đứa con trai, bởi vì ở quê tôi chỉ có con trai mới có thể nối dõi tông đường. Sau đó, nhờ cơ duyên xảo hợp, tôi đã qua lại với Lệ Lệ. Cô ấy đã sinh cho tôi một đứa con trai, nhưng giờ tôi mới biết thằng bé đó không phải con ruột của tôi. Ông ba tôi quả nhiên gặp quả báo rồi. Rồi sao nữa? Hôm nay anh đến đây chỉ để nói với tôi những chuyện này thôi sao? Sau khi biết tin này, tôi vô cùng phẫn nộ. Tôi tức đến mức phổi như muốn nổ tung. Tôi hận không thể ra tay với bọn chúng, nhưng không được. Ba của đứa trẻ tên là Lý Soái, ông trùm thế giới ngầm ở Hải Thành, nổi tiếng là kẻ tàn độc. Lý Soái không những chiếm đoạt toàn bộ tài sản của tôi, hắn còn ép tôi đến chỗ cô, làm nội gián cho hắn để báo cáo cho hắn nhất cử nhất động của cô. Tên Lý Soái này đúng là đang tự tìm đường chết. Nam Phong, hôm nay tôi đến đây là muốn nhắc nhở cô hãy cẩn thận với Lý Soái. Dù sao thì Noãn Noãn cũng là người thân duy nhất còn lại của tôi trên đời này. Bảo trọng. Đợi đã. Nam Phong, chỗ này không thiếu một đôi đũa của anh. Vào ăn cơm đi. Chị cả, anh ta đã lừa chị đến mức nào rồi? Sao chị lại? Dù sao thì anh ta cũng là cha ruột của Noãn Noãn. Vào ăn cơm đi. Ngày nào cũng ăn lẩu, mọi người cũng ngán rồi. Hôm nay ăn món xào đi. Ngày nào cũng ăn lẩu. Cho dù các người có tích trữ nhiều nhu yếu phẩm đến đâu thì đã sao? Sắp rồi, tất cả những thứ này sẽ thuộc về tôi. Tiểu tiện nhân, đã đến lúc báo hiếu rồi. Các người, ông ba tôi sắp phát khùng rồi kìa. Các cô,
Triệu Viễn Chu, tôi và anh làm vợ chồng suốt 5 năm, anh thực sự tưởng rằng tôi không biết bộ mặt thật của ông sao? Triệu Viễn Chu, tôi thật sự không ngờ tới anh vậy mà có thể ra tay tàn độc với chính con gái ruột của mình. Nam Phong, nghe tôi giải thích đã. Nam Phong, tôi cũng là bị ép buộc thôi. Anh nghĩ rằng bây giờ ta còn tin những lời quỷ biện đó của anh sao? Tôi biết dù bây giờ ta có nói gì, cô cũng sẽ không tin tôi nữa. Tôi biết bản thân mình thậm chí còn chẳng bằng cầm thú. Nhưng là một người con, tôi không thể nào trơ mắt nhìn mẹ mình bị thằng khốn Lý Soái đó ngược đãi đến chết được. Cái gì? Lý Soái bắt mẹ anh sao? Đúng. Nếu không, tại sao tôi lại phải từ bỏ cuộc sống sung túc, đủ đầy để rồi phải chạy đến đây đối đầu với cô chứ? Chị cả, có vẻ những gì hắn nói cũng có lý. Mẹ à, con hy vọng linh hồn mẹ trên trời đừng trách con. Dù sao thì bây giờ mẹ cũng là con bài duy nhất để con có thể khiến con tiện nhân này tin tưởng chứ. Và giờ phải làm sao đây? Nước giếng không phạm nước sông, ta không phạm người. Nếu người phạm ta, dù xa cũng phải khử. Còn tên khốn kia thì sao? Có A Chi ở đây, chị tin hắn cũng chẳng dám làm gì đâu. Chúng ta đi thôi. Khương Nam Phong, Khương Nam Phong, vở kịch hay, cuối cùng cũng sắp bắt đầu rồi. Anh Lý, anh nói xem tên Triệu Viễn Chu đó có thành công không? Nếu đến mấy ả đàn bà đó mà hắn còn không đối phó nổi thì hắn cũng chẳng cần sống làm gì nữa. Vậy sao? Giỏi lắm. Các người là ai? Ngươi nói xem. Ngươi là Khương Nam Phong. Ngoan ngoãn chút đi. Khương Nam Phong, chúng tôi với cô không thù không oán, tại sao lại nhắm vào chúng tôi? Ngươi đã định bắt cóc cháu gái ta rồi, mà còn mặt mũi nói là không thù không oán sao? Đó đều là chủ ý của Triệu Viễn Chu, liên quan gì đến chúng tôi chứ? Anh Lý, đừng có chối cãi nữa. Nếu không phải vì ông bắt cóc mẹ của Triệu Viễn Chu thì sao ông ta lại ra tay với con gái ruột của mình chứ? Mẹ của Triệu Viễn Chu chẳng phải đã chết từ lâu rồi sao? Ý cô là sao? Chính là Dương Á Chi đó. Ngày đêm trước khi ngày tận thế ập đến, bà ấy đã bị chết cóng ngay trước cửa nhà. Tôi tận mắt nhìn thấy mà. Không xong rồi, bị gã cha tôi lừa rồi. Cái gì? Đã Chi, Tam tỷ. Đã Chi. Tuy vết thương rất nặng, nhưng may mắn là sức sống vẫn còn khá mãnh liệt. Tuy nhiên sao? Hiện giờ là thời tận thế, thuốc men khan hiếm, mà trên người cô vệ có vài vết thương, giờ lại còn bị nhiễm trùng nữa. Nếu không kịp thời, nếu dùng thuốc kháng sinh, là Triệu Viễn Chu. Bà Vũ, việc cấp bách bây giờ là phải mau chóng tìm cách cứu mạng A Chi. Còn về tên súc sinh đó, chúng ta có khối thời gian để tính sổ với hắn. Bác sĩ, vậy cô có biết nơi nào có thể tìm được thuốc kháng sinh không? Mẹ xinh đẹp, đừng lo lắng. Noãn Noãn biết nơi nào có thuốc. Nhẹ tay thôi. Cái thứ đáng ghét, chẳng làm nên trò trống gì này để lão tử bắt được nó. Ta nhất định sẽ băm vằm nó ra làm nhân bánh sủi cảo. Đại ca, Triệu Viễn Chu đến rồi. Đại ca, Triệu Viễn Chu đến rồi. Lý ca. Lý ca. Triệu Viễn Chu, mày còn dám vắt mặt đến đây à? Anh Lý, nghe em nói đã. Em lấy được nhu yếu phẩm rồi. Nhu yếu phẩm đâu? Em vẫn chưa cầm được trong tay. Mày dám lừa tao? Anh Lý, anh nghe em nói đi. Tuy kế hoạch bắt cóc Noãn Noãn để uy hiếp Khương Nam Phong, giao ra toàn bộ nhu yếu phẩm đã đổ bể rồi, nhưng kế hoạch thứ hai của em đã thành công rồi. Kế hoạch thứ hai, Khương Nam Phong có 2 điểm yếu.
Noãn Noãn chỉ là một trong số đó, còn ba chị em nhà nó chính là điểm yếu còn lại. Nói tiếp đi, em đã phế con vệ chi rồi. Nhưng em không khử nó, em vẫn để cho nó một hơi tàn. Chỉ cần anh tại buổi đấu giá tận thế được tổ chức vào tối mai, đem thứ này giao ra là được. Ra là vậy. Thì ra mày ngay cả tao cũng tính kế luôn à? Không, anh Lý, chẳng phải là do tình thế bắt buộc sao? Được, tao sẽ là lần cuối tin mày một lần nữa. Nếu còn dám giở trò với tao, dậu quả thế nào mày tự biết. Lý Soái à, Lý Soái, mày chơi đùa với đàn bà của tao, lại còn bắt tao nuôi con cho mày. Món nợ này tao sẽ sớm tính sổ với mày thôi. Này lão Lý, đã là thời mạt thế rồi mà anh vẫn còn tâm trí tổ chức đấu giá sao? Xem ra trước đó anh đã tích trữ không ít vật tư nhỉ? Ông chủ Vương, ông nói đùa rồi. Ở Hải Thành này, ông mới là ông chủ của chuỗi siêu thị lớn nhất. Nói về vật tư, ai có thể so bì được với ông chứ? Vậy thì anh hiểu lầm rồi. Nếu là trước kia, chỉ xét riêng về vật tư, ở Hải Thành này, họ Vương tôi dám nhận thứ hai, thì không ai dám nhận thứ nhất cả. Chẳng biết nhà họ Tiền có phải là... Tôi đã nghe phong thanh từ lâu rồi, không ngờ họ lại bỏ ra cả mấy trăm tỷ để gom sạch đống hàng tôi tích trữ trước đó, khiến cho giờ đây trong tay tôi chỉ còn lại một đống giấy vụn. Tôi cũng vậy. Nhà họ Tiền vừa lên tiếng là đã thu mua hết sạch số nguyên liệu trong tủ lầu của tôi. Vốn dĩ tôi còn tưởng có thể kiếm được một khoản, ai mà ngờ được chứ. Xem ra thì nhà họ Tiền quả thực rất biết nắm bắt thời cơ kinh doanh. Chào mọi người, tôi là người dẫn chương trình cho buổi đấu giá hôm nay. Hoa tỷ, tin rằng mọi người đều biết, vào thời điểm hiện tại, vật tư tuy quan trọng, nhưng thứ khan hiếm hơn cả vật tư chính là thuốc men. Vật phẩm đầu tiên được đấu giá hôm nay chính là do ông chủ Lý của chúng tôi cung cấp. Một hộp đầy vẫn còn hạn sử dụng. Dejithromycin là loại thuốc kháng viêm vạn năng đấy. Dejithromycin giá khởi điểm là một thùng xúc xích. Bắt đầu ngay bây giờ. Đại ca Lý, chỉ là một hộp thuốc thôi mà giá khởi điểm lại là một thùng xúc xích sao? Anh mất trí rồi à? Vì vật tư là của tôi nên giá cả đương nhiên do tôi quyết định. Ông Dương, ông không mua nổi à? Không, một gói xúc xích đã có thể đổi được một căn nhà rồi. Giờ một thùng mà chỉ đổi được một hộp thuốc kháng sinh thôi sao? Vô lý quá rồi. Chẳng phải sao? Chỉ có những kẻ nắm giữ vật tư như đại gia mới mua nổi thôi. Chúng tôi trả ai thùng. Không ngờ lại có đại gia thật đấy. Tôi nghe nói dạo trước ông chủ Vương cặp kè với mấy cô nàng ngoại quốc, xong rồi chỗ đó ngứa ngáy dữ dội. Ông chủ Vương không định đấu giá một hộp về chữa trị sao? Tôi ra giá 10 thùng xúc xích. Đúng là người làm chuỗi siêu thị có khác. Số vật tư này cả đời tôi cũng không dám mơ tới. Hiện tại ông chủ Vương đã trả đến thùng xúc xích thứ 10 rồi. Còn ai trả giá cao hơn ông ấy không? 10 thùng xúc xích rồi đấy. Đai mà còn trả nổi nữa chứ. Anh chốt đơn nhanh đi, chúng tôi còn đợi đấu giá món tiếp theo đây. 10 thùng xúc xích lần thứ nhất, 10 thùng xúc xích lần thứ hai, 10 thùng xúc xích lần. Chúng tôi ra giá 50 thùng. Vậy mà có người trả 50 thùng xúc xích để mua một hộp thuốc, sao có thể chứ? Một thùng xúc xích có thể đổi được một căn biệt thự sang trọng, có sân vườn và hồ bơi đấy. 50 thùng này, thật không dám tin mà. Khoan đã, tôi yêu cầu kiểm chứng tài sản. Đúng vậy, trong thời mạt thế này, 50 thùng xúc xích quý giá biết nhường nào đem đổi lấy một hộp thuốc, thật là hoang đường. Đúng. Ủng hộ kiểm chứng, phản đối lừa đảo, ủng hộ kiểm chứng. Chẳng qua chỉ là 50 thùng xúc xích thôi mà. Không ngờ lại có thật 50 thùng xúc xích. Vì đã kiểm chứng thành công, tôi tuyên bố mức giá này hợp lệ. Tốt quá rồi, chị ba được cứu rồi. Tôi trả giá 51 thùng. Tôi trả 51 thùng. Lý soái, cậu muốn làm gì? Ông chủ Vương, ai quy định là người ủy thác thì không được đấu giá đồ của mình chứ? Chúng tôi ra 100 thùng. Tôi ra 100. Lẻ một thùng. Cô, ngại quá đi mất.
Anh Lý nhà chúng tôi mấy hôm trước bị mấy con gà rừng mổ trúng trán. Để tránh bị uốn ván, chúng tôi cần loại thuốc này cũng là có lý do cả thôi. Chị à, cô ta rõ ràng là đang nhắm vào chúng ta, thua người chứ không thể thua khí thế. Để tôi ra 1.000 thùng. Hóa ra là chủ tịch tập đoàn Tiền Thị, Tiền Phi Phi. Nghe nói trước thời tận thế, tập đoàn Tiền Thị đã dùng một đêm để bán sạch gia sản. Tất cả đều dùng để mua nhu yếu phẩm, ra giá 1.000 thùng xúc xích. Chắc là dễ dàng thôi. Hóa ra là tiểu thư nhà họ Tiền giàu nứt đố đổ vách vậy vòng này. Tôi xin nhận thua. Bây giờ còn ai trả giá nữa không? Đã là tiểu thư nhà họ Tiền đích thân xuất hiện rồi, thì nếu tôi không chơi cùng thì hơi có lỗi với cô đấy. Tôi xin trả 1.001. 1.001. Người điều hành, chúng tôi yêu cầu kiểm tra tài sản. Cái này việc kiểm tra tài sản này là dành cho người ngoài, còn với tư cách là đơn vị tổ chức buổi đấu giá này, thật ngại quá, chúng tôi tạm thời không cung cấp dịch vụ này. Anh, vậy tôi có thể hiểu rằng cho dù chúng tôi có trả bao nhiêu tiền đi chăng nữa, anh có thể tùy tiện đưa ra một con số để khiến chúng tôi tay trắng ra về sau. Có thể hiểu như vậy, thế này thì quá vô lý rồi. Hắn ta là Lý Soái đấy, ông trùm của thành phố ngầm Hải Thành. Cô mà đòi nói lý với hắn chắc là chán sống rồi à. Nói đi, phải làm sao mới chịu đưa hộp thuốc này cho chúng tôi? Rất đơn giản, chỉ cần cô giao ra tất cả vật tư, cả cái nơi trú ẩn đó nữa, thì hộp thuốc này là của cô. Chị cả, vật tư chúng ta không thiếu, cho hắn cũng chẳng sao, quan trọng là cái nơi trú ẩn đó. Hiện tại đã có 200 người rồi, nếu giao cho tên nhãi đó, những người sống sót đó e là... Chi, để em đi xử hắn ngay bây giờ. Không được, thuốc hiện đang nằm trong tay hắn, nếu hắn giở trò Đà Chi sẽ mất mạng. Vậy cũng không được. Chẳng lẽ cứ để mặc hắn bắt nạt chúng ta sao? Khương Nam Phong, cô đã suy nghĩ thế nào rồi? Nói cho cô biết, sự kiên nhẫn của tôi là có giới hạn đấy. Chị cả, viên thứ 2 rồi. Tên khốn này, mày. Viên thứ 3. Viên cuối cùng. Đây là người. Đúng thật là một con người, nhưng đó cũng là vật phẩm đấu giá. Cái tên đáng ghét này, vậy mà lại đem cả người ra đấu giá. Trong thời mạt thế này, nhân tính đã hoàn toàn bị hủy diệt rồi. Đừng nói là đem người ra bán, cho dù là ăn thịt, tôi cũng chẳng thấy lạ gì cả. Còn dám kêu nữa à? Để tao xem mày còn dám kêu không. Tin hay không tao ăn tươi nuốt sống mày đấy. Người đó hình như là... Mẹ xinh đẹp, con có cách rồi. Khương Nam Phong, viên thuốc cuối cùng rồi, cô chắc là không muốn chứ? Được, tôi có thể đồng ý đưa đồ cho anh, điều kiện là... Nhưng làm sao tôi đảm bảo được anh sẽ không nuốt lời? Tôi, Lý Soái, nói là giữ lời. Những người ở đây đều có thể không. Tôi muốn anh ta làm vật thế chấp. Cô quen anh ta à? Không quen, nhưng nếu anh đã có thể mang anh ta ra đấu giá thì chứng tỏ anh ta cũng có chút giá trị. Cái tên mặt bún ra sữa này chẳng phải lúc trước vì để chiều lòng sở thích đặc biệt của Hạ lão bản sao mới đem ra đấu giá thôi. Đằng nào thì lão Hạ cũng đi rồi. Dùng hắn để đổi lấy sự tin tưởng của Khương Nam Phong cũng không tệ. Được. Bảo bối, con chắc chắn là anh ta cứu được dì ba của con chứ. Mẹ xinh đẹp cứ yên tâm đi, anh ấy là đệ tử chân truyền của thần y đấy. Đỉnh của chóp luôn, nhanh lên nào. Nhanh lên. Đi theo tôi.
Khương Nam Phong, tốt nhất là cô đừng giở trò. Đừng quên, hợp đồng này chỉ còn lại một chữ ký thôi đấy. Hôm nay tôi cứ giở trò đấy, thì sao nào, anh có điều khiển được suy nghĩ của tôi không cô? Đừng có qua đây. Đi. Đuổi theo, anh Lý, cứu em với. Chi, em xin lỗi, hợp đồng này không sao đâu, chúng ta có anh ấy. Anh có thể cứu em gái tôi không? Anh không nói được sao? Vậy anh có nghe tôi nói không? Đây là em gái tôi, con bé bị thương rất nặng, vết thương còn bị nhiễm trùng nữa. Cứu con bé được không? Tôi tin là anh chắc chắn có cách. Được không? Giúp tôi với, được không? Tôi có thể cứu, cần những thứ này. Chỉ cần anh cứu được em gái tôi, anh muốn gì tôi cũng cho anh hết. Chị cả à, tôi nói này, lần sau cậu nói chuyện đừng lớn tiếng như vậy không? Chuyện gì vậy? Cái gì? Chuẩn bị những thứ mà anh ấy vừa yêu cầu đi, biết rồi, chị cả. Mọi người lùi ra đi. Còn nữa, ý ngươi là Triệu Diễn Chu đã giết Lý Soái rồi thâu tóm toàn bộ thế lực của hắn, đúng vậy. Không chỉ có vậy, lúc tôi nhìn thấy Lý Soái, cái chết của hắn vô cùng thê thảm. Tên Triệu Viễn Chu này, lão tử nhất định phải băm vằm hắn thành tương. Vậy sao? Vậy sao? Cái đồ khốn này, ngươi muốn tạo phản đấy à? Đừng nói khó nghe như vậy chứ. Tôi chỉ là muốn lấy lại những thứ thuộc về mình thôi mà. Của ngươi. Ta đã bao giờ cho phép ngươi có thứ gì ở đây là thuộc về ngươi chưa? Người đâu? Biết hết rồi à? Đem tên phế vật này băm vằm cho ta thành tương. Biết à, mau đi đi. Lý Soái à, Lý Soái, chẳng lẽ ngươi vẫn chưa nhìn ra sao? Bọn họ bây giờ đều là người của ta. Người của ta. Người của ngươi. Ngươi vẫn còn cho rằng mọi thứ trong căn phòng này không thuộc về ta sao? Chồng à, người mà em yêu thương nhất vẫn luôn là anh. Ngươi. Không ngờ tâm kế của Triệu Viễn Chu lại thâm sâu đến mức này. Tất cả chúng ta đều bị hắn lừa rồi. Triệu Viễn Chu vốn dĩ đã rất thâm hiểm rồi. Nếu không thì chị cả của chúng ta lúc trước đã không bị hắn lừa thảm hại đến thế. Đa Chi thế nào rồi chị cả? Em nói này, rốt cuộc là chị đã tìm phải con quái vật gì vậy? Quái vật? Tự mình xem đi. Đà Chi, chị ba, em không sao. Lần này nhờ có anh Thành cả. Cảm ơn anh. Thực sự cảm ơn anh. Bảo bối lại giúp mẹ một lần nữa rồi. Chẳng phải đã bảo các người đi tắm rửa cho anh Thành sao? Sao tự mình quay về rồi? Wow, đẹp trai quá. Cô có biết tại sao tôi không bắn cô không? Nếu không phải vì cô
thì mẹ tôi đã không bị chết cóng một cách đau đớn như vậy. Đừng sợ, tôi sẽ không hại cô đâu, vì tôi muốn cô cũng phải nếm trải cảm giác mất đi người thân là như thế nào. Đừng mà. Tôi cầu xin anh, hãy trả con trai lại cho tôi. Anh đừng mà. Hãy trả con trai lại cho tôi được không? Đừng ăn nữa. Đây là chị dâu của các cậu đấy. Không được để chị ấy đói đâu. Tôi cầu xin anh. Đừng mà. Từ bây giờ trở đi, tao sẽ giẫm đạp tất cả những kẻ đắc tội với tao dưới chân, khiến cho chúng mày sống không bằng chết. Chi? Số người đến nương nhờ chúng ta đã vượt quá 300 người rồi. Nếu không nhanh chóng tìm một nơi trú ẩn, e là bất cứ lúc nào cũng có thể xảy ra bạo loạn. Nhưng với nhiệt độ ngoài kia đang là hơn 400 độ thế này, trừ khi là có nơi như chúng ta hiện tại có trang thiết bị chống lạnh hoàn chỉnh. Nếu không thì nhiều nhất nửa ngày tất cả chúng ta đều sẽ đông cứng thành tượng băng mất. Nhưng cũng không thể cứ trì hoãn mãi thế này được. Tôi biết có một nơi chắc là phù hợp với yêu cầu của các bạn. Nơi này lại chính là mô hình thành phố ổn định nhiệt mà quốc gia đang nghiên cứu. Chị ba ơi, thành phố ổn định nhiệt là gì vậy à? Những năm gần đây, hệ sinh thái tự nhiên đã bị tàn phá vô cùng nghiêm trọng, dẫn đến khí hậu trở nên ngày càng bất ổn. Vì vậy, quốc gia đã có kế hoạch cụ thể là xây dựng nên một thành phố cận nhiệt đới có nồng độ bụi mịn PM2.5 trung bình năm không quá 12 microgram trên mét khối, khí hậu ôn hòa, khô ráo, không ẩm ướt. Trước đây tôi cũng chỉ mới nghe nói thôi, không ngờ lại là thật. Ngay cả một viện sĩ của Viện Kỹ thuật Hàng không mà cũng chỉ mới nghe nói. Vậy Thành Phong, sao anh lại biết được? Thực ra, tôi chính là người phụ trách ở đây. Cái gì cơ? Lạy Chúa tôi. Chị à, chị gặp may kiểu gì thế không biết. Mà lại, tùy tiện tìm được một vị lợi hại đến thế này. Những chuyện này đều là công lao của Noãn Noãn cả đấy. Noãn Noãn. Có vài chuyện chị không thể giải thích rõ ràng ngay lúc này với mọi người được. Đợi sau này Noãn Noãn lớn lên để con bé tự nói với mọi người nhé. Dù sao thì chúng ta đã có chỗ này. Đừng nói là 300 người mà là 3.000. Ai 30.000 người cũng chứa được hết. Chị Vũ, không xong rồi, khu trú ẩn xảy ra chuyện rồi. Xảy ra chuyện gì? Mọi người tự mình xem đi. Chuyện này là sao thế này? Họ đang... Mặc dù bây giờ bên ngoài nhiệt độ đã giảm xuống khá nhiều, nhưng theo các cuộc thử nghiệm trước đó thì không đến mức bị đóng băng thế này đâu. Trời phạt. Đây là trời phạt. Trời phạt. Giáo sư Dương, ông là người có học thức nhất ở đây. Sao bây giờ ông cũng tin vào mấy thứ này vậy không? Đây không phải mê tín dị đoan, đây chính là trời phạt. Mẹ xinh đẹp ơi, ông già này có vấn đề đấy. Mau đưa ông ta xuống đi, đây chắc chắn là trời phạt. Trời phạt. Trời phạt rồi, đa hổ. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Tôi muốn cậu kể lại đầu đuôi cho tôi nghe tất cả, không được sót một chữ nào. Mọi chuyện phải bắt đầu từ lúc các người rời khỏi nơi trú ẩn. Nói đến thì ban đầu chỉ thấy hơi lạnh một chút, mọi người cũng chẳng để tâm. Nhưng chẳng bao lâu sau, nhiệt độ giảm xuống đột ngột, thậm chí gần chạm mức đóng băng. Chẳng phải nói nhiệt độ ở đây được điều chỉnh theo mức thoải mái nhất cho cơ thể sao? Sao tự nhiên lại lạnh thế này? Không biết nữa. Trời phạt rồi. Thấy mọi người thực sự lạnh đến mức không chịu nổi, tôi liền lấy từ trong kho số áo bông và chăn cũ mà chị cả đã chuẩn bị trước đó ra ngoài, rồi phân phát cho mọi người. Và cái gọi là trời phạt mà giáo sư Vương nói cũng chính từ lúc này mà bắt đầu. Nóng quá. Sao tự nhiên lại nóng thế này? Chuyện gì thế này? Không biết nữa. Họ đột nhiên bị như vậy, cơ thể họ đều bị nóng đến đỏ ửng cả lên. Sao lại thành ra thế này chứ? Nóng chết mất thôi. Chịu hết nổi rồi, nóng chết mất, mau giữ họ lại. Giữ chặt vào. Không lâu sau đó, có người trong số họ nói rằng là ông trời thấy chúng ta đang làm trái ý trời, nên mới giáng xuống hình phạt này. Không đúng. Chuyện này không thể nào. Có còn bệnh nhân nào có triệu chứng nhẹ hơn không? Tôi muốn xem thử. Tôi chính là người đó. Tôi đại khái đã hiểu chuyện gì xảy ra rồi.
Chúng lần lượt là Bột Nghiền Từ, Hồng Hoa, Khương Hoạt, Sinh Khương, Quế Chi và Đương Quy. Đây là thứ chúng tôi trích xuất được từ chăn bông và áo bông. Ý anh là những thứ này vốn dĩ đã được giấu trong kho bên trong đống áo bông và chăn bông đó sao? Nhưng sao tôi nhớ là những loại thảo dược này rất phổ biến và tôi cũng chưa từng nghe chúng có độc tính gì cả. Những loại thảo dược này, bản thân chúng không có độc tính gì quá rõ rệt, thậm chí còn thuộc nhóm thảo dược ôn bổ, nhưng chúng có một đặc điểm chung, đó là có thể làm giãn nở nhanh các mạch máu, tăng tốc độ lưu thông máu bên trong cơ thể chúng ta. Tôi nghĩ tôi hiểu rồi, đầu tiên là lạnh, sau đó là nóng. Với tác động của hai luồng trái ngược nhau đó đã khiến dược tính tăng lên gấp bội. Thế nên mới có người xuất hiện triệu chứng nóng bức khó chịu, đúng không? Đại loại là như vậy, nhưng hiện tượng kiểu này thường chỉ xuất hiện ở mấy cậu trai trẻ thôi, còn nguyên nhân thì chắc các chị đều hiểu mà. Được lắm, cậu Thành Phong này mới đó mà, đã học được cách nói mấy câu nhạy cảm với các chị rồi hả? Đừng đùa nữa. Chúng ta đã tìm ra nguyên nhân khiến cơ thể nóng rang rồi. Nhưng mà, tại sao nơi trú ẩn lại đột ngột giảm nhiệt độ nhỉ? Tôi tìm ra nguyên nhân rồi. Tôi đã kiểm tra bên ngoài, không có dấu hiệu bị cậy phá, nên bây giờ có thể khẳng định chắc chắn là người trong nội bộ chúng ta làm. Người trong nội bộ. Tôi nghĩ mình đã đoán ra là ai rồi. Chị ơi! Giáo sư Dương. Ông ấy tự sát rồi. Cái gì? Vậy thì xem ra chị đã đoán không sai. Nhưng chị ơi, giờ manh mối đều đứt đoạn cả rồi. Tiếp theo, chúng ta phải làm sao đây? Điều tra. Các em nghĩ xem, hệ thống thông gió mới mà A Chi lắp đặt cao như vậy, chỉ dựa vào một mình giáo sư Dương làm sao có thể với tới được. Cho nên, trước khi chúng ta chuyển đến nơi trú ẩn mới, nhất định phải lôi hết đồng bọn của chúng ra. Rõ. Chị à, thần thái lúc này của chị làm em thấy như đang quay lại thời chúng ta còn chiến đấu ở Bắc Cương vậy. Trước đây chúng ta chiến đấu vì bảo vệ tổ quốc, còn bây giờ là vì để sinh tồn. Chị cả đã dọn dẹp sạch sẽ hết rồi. Chỉ là sao cơ? Số vật tư chúng ta tích trữ đều đã bị đánh tráo rồi. Ước tính sơ bộ phải đến vài trăm thùng mì tôm và vài trăm thùng xúc xích. Không sao, số vật tư đó tôi còn chẳng thèm để mắt tới. Lôi được con chuột cống đó ra là được rồi. Xem cái này đi, phát tán tin tức này ra ngoài. Chị cả, chuyện này Triệu Viễn Chu không phải muốn chơi sao? Vậy thì chúng ta chơi một vố thật lớn với hắn. Đại ca, lần này chúng ta có thể coi là đã kiếm được một món hời lớn. Chỉ là những quân cờ chúng ta cài cắm bên đó đều đã bị nhổ sạch rồi, hơi đáng tiếc. Người làm việc lớn không câu nệ tiểu tiết. Tuy chúng ta mất đi vài người, nhưng lại thu về được nhiều vật tư đến thế này. Huống hồ còn khiến Khương Nam hoàn toàn lộ nguyên hình. Dù tính thế nào đi nữa thì cũng là quá hợp lý rồi. Tôi nghe nói trước đây cậu và Lý Soái từng làm việc ở một căn cứ bí ẩn. Đúng vậy, là ở đây sao? Không sai, chính là ở đây. Đại ca, anh lấy đâu ra thứ này vậy? Gần đây có một nhân vật bí ẩn nào đó đang phát tán thứ này khắp nơi. Xem ra hắn ta đang có ý định thống trị thời mạt thế này. Với ý của đại ca là chúng ta sẽ... Cậu có biết tại sao Tào Tháo rõ ràng có năng lực xưng đế, nhưng lại cứ cam chịu ở vị trí thừa tướng không? Bởi vì hắn sợ chết. Dường như ai cũng nghĩ rằng lên ngôi hoàng đế mới là nghiệp lớn thực sự. Nhưng nhìn lại mà xem, những kẻ sống sung túc nhất lại chính là những bề tôi có thể thao túng tâm trạng nhà vua, nắm giữ quyền lực khuynh đảo triều đình. Vậy nên, ý đại ca là đôi khi ấy mà quy phục cũng không hẳn là một lựa chọn tồi. Bảo anh em chuẩn bị đi, kiểm kê lại số nhu yếu phẩm còn lại. Vài ngày tới chúng ta sẽ đi bái kiến vị đại gia bí ẩn này. Ngoài ra, vì anh em đều đã chơi chán rồi, thì hãy để cô ta làm chút việc có ích cuối cùng đi. Rõ. Chào thành chủ. Chỉ số người đến nương nhờ chúng ta đã vượt quá 500 người rồi. Cứ theo quy mô này, chúng ta có thể thống thời mạt thế rồi. Tình hình vật tư thế nào rồi? Chị cứ yên tâm. Đừng nói là 500 người, cho dù là 5.000 người thì số vật tư chúng ta tích trữ cũng đủ cho cả nhà ăn cả đời. Còn A Chi thì sao? Cô ấy thế nào? Cô ấy đã bắt tay vào nghiên cứu rồi. Tuy nhiên, nhân tài am hiểu lĩnh vực này thực sự quá ít. Điều là phải mất 3 đến 5 năm nữa chúng ta mới có thể ăn được. Lương thực tự mình trồng. Hãy khẩn trương lên. Dù sao thì việc này không chỉ liên quan đến mỗi chúng ta. Được. Em đi làm ngay đây. Đại ca, tôi đã nghe ngóng rõ ràng rồi.
Nơi này đã được đổi tên thành thành phố hy vọng. Chú Thành là một nữ vương vô cùng bí ẩn. Chú Thành là nữ sao? Không chỉ có vậy đâu, cô ta cũng khá tốt bụng đấy. Cô ta phát miễn phí nhu yếu phẩm cho tất cả những người đến đây, cả công nghệ làm mát cao cấp nữa. Xem ra đúng là một thánh mẫu nhỉ. Nhưng làm thánh mẫu thì tốt, thánh mẫu mới dễ dàng. Để chúng ta tóm gọn. Không ngờ chúng ta lại có duyên đến thế, gặp nhau ở tận nơi này. Nhìn bộ dạng các người kìa, chắc là đã khốn đốn đến mức chỉ còn biết đến cầu xin sự che chở của vị nữ hoàng bí ẩn đó thôi nhỉ. Nữ hoàng bí ẩn. Khương Nam Phong, cô đừng có mà giả vờ giả vịt với tôi nữa. Trong thời mạt thế này, ai mà chẳng biết có một vị nữ hoàng bí ẩn đã chiếm được căn cứ trú ẩn công nghệ cao này và đổi tên thành thành phố hy vọng. Chắc chắn các người đến đây là để cầu xin sự che chở của bà ta chứ gì. Lão nhân gia. Vậy thì sao? Ngươi muốn nói gì nào? Giờ đây ta muốn người có người, muốn vật tư có vật tư. Chắc hẳn nữ vương lão nhân gia nhất định sẽ dùng quy cách cao nhất để tiếp đón ta. Đến lúc đó, ta, Triệu Viễn Chu, sẽ là người đứng dưới một người, trên dạng người. Còn các ngươi, ta, Triệu Viễn Chu, giữa thời mạt thế này, sẽ là người đứng dưới một người, trên dạng người. Nhưng sao ta lại cảm thấy vị nữ vương mà ngươi nhắc đến sẽ chẳng thèm đoái hoài gì đến đồ khốn, thua cả loài heo chó như ngươi, đem dân hiến lòng thành này chứ. Ngươi nói cái gì? Này đại ca, dù sao đây cũng là địa bàn của vị nữ vương đó. Chúng ta đừng nên manh động. Chúng ta đi thôi. Chị à, tên đó hết lần này đến lần khác đến gây chuyện với chúng ta. Trước đó còn làm chị ba bị thương nặng như vậy. Tại sao vừa rồi chị không để em xử đẹp hắn luôn? Xử đẹp hắn ư? Như vậy thì quá hời cho hắn rồi. Chị nhất định phải từ từ hành hạ hắn, để hắn trong mùa đông vô tận này tận hưởng sự cô độc cho đã đời, rồi từng chút một chết dần chết mòn. Để đồ ở ngoài cửa đi. Chào anh, đây là tư liệu về đại ca của chúng tôi. Đây là cà phê. Cậu không cần trả lời tôi. Tiếp theo, hãy làm theo lời tôi. Xem tư liệu của anh thì thấy, trong thời mạt thế này, anh cũng có chút thế lực. Vậy tại sao lại đến thành phố hy vọng của chúng tôi? Vì tôi cảm thấy chỉ có nữ hoàng đại nhân mới là bá chủ duy nhất trong thời mạt thế này, được cống hiến cho một vị bá chủ có tài lược ùng mạnh như vậy, là vinh hạnh của Triệu mỗ. Vậy ông ta có thể mang lại gì? Cố gắng lừa thêm chút nữa. Lừa thêm chút gì cơ? Xin lỗi nhé, vừa rồi tôi nghe không rõ. Ngài nói gì ạ? Chuyện là thế này, ông Triệu, nếu muốn gia nhập thành phố hy vọng của chúng tôi, ông có thể mang lại cho chúng tôi những gì? Nhìn vào hành động vừa rồi, rõ ràng là có người đang chỉ đạo trong bóng tối. Chẳng lẽ là nữ hoàng đại nhân muốn thử thách lòng trung thành của tôi? Tại hạ không tài cán gì, tuy không có tài lực hùng mạnh như nữ hoàng đại nhân, nhưng Triệu mỗ cũng đã tích trữ được không ít vật tư. Trong thời buổi khó khăn này mà có được nhiều mì gói, xúc xích thế này quả thực rất đáng quý. Nhưng ông Triệu à, số này đối với thành phố hy vọng chúng tôi là vẫn, số này chỉ là quà ra mắt tôi gửi tặng nữ vương đại nhân thôi. Lát nữa sẽ có gấp 3 số vật tư này. Dạ không, gấp 5 lần được chuyển đến đây. Ngoài ra tôi còn chuẩn bị thêm 100 bộ vũ khí tinh nhuệ để bày tỏ lòng thành. Đừng từ chối thẳng thừng, hãy cho hắn chút hy vọng. Ngoài ra phải bảo hắn nhất định phải tham dự bữa tiệc tối nay. Chuyện là thế này, ông Triệu, thành ý của ông chúng tôi đã thấu hiểu, nhưng vì tình hình khá đặc biệt, cần nữ vương đại nhân trực tiếp quyết định. Do nữ hoàng đích thân quyết định. Ý ông là sao? Nữ hoàng tối nay sẽ tổ chức một buổi tiệc rượu long trọng tại đây. Đến lúc đó sẽ có vài chức vụ được công bố. Hy vọng ông Triệu nhất định phải tham dự. Yên tâm, tôi nhất định sẽ đến đúng giờ. Đại ca, đây là thư mời của nữ hoàng đấy ạ. Tối nay nữ hoàng sẽ tổ chức tiệc rượu ở đây. Đến lúc đó sẽ có vài chức vụ được công bố. Ngài ấy còn dặn dò tôi là nhất định phải tham dự. Vậy chẳng phải là ngài bây giờ chính là Tào Tháo rồi sao? Nếu cậu không biết nói chuyện thì ngậm miệng lại cho tôi. Triệu Viễn Chu, tối nay
Chuyện giữa tôi và anh cũng nên có một kết thúc rồi. Hy vọng màn thể hiện của anh sẽ không làm tôi quá thất vọng. Này, nhìn người kia kìa. Có phải là Triệu Viễn Châu, kẻ đã hại Lý Ca để cướp ngôi không? Một tên khốn, không biết đạo nghĩa như hắn, sao lại được mời tham dự buổi tiệc trọng đại thế này chứ? Bớt nói vài câu đi, giờ hắn đang nắm trong tay binh hùng tướng mạnh. Không thấy hai ông chủ Hạ, Dương đều đã tiến lên chủ động chào hỏi hắn rồi sao? Triệu lão đệ à, dạo này vẫn khỏe chứ? À này, Triệu lão đệ còn trẻ thế này mà đã đạt được thành tựu như vậy, tin rằng tại thành phố hy vọng này chắc chắn sẽ đứng đầu bảng. Sau này mong được chiếu cố nhiều hơn. Đúng vậy, đúng vậy. Biết mình không bằng tôi thì đừng có ở đây cậy già lên mặt. Nếu tôi thực sự gọi các người một tiếng đại ca thì các người có gánh nổi không? Không gánh nổi. Khương Nam Phong, cô có biết đây là nơi nào không? Cô vẫn còn mặt mũi mà đến đây sao? Cô vẫn còn mặt mũi mà đến đây sao? Loại người cặn bã như anh mà cũng dám bén mảng tới. Tại sao tôi lại không thể đến? Đừng tưởng tôi không biết trong lòng cô đang toan tính điều gì. Nhưng tôi nói cho cô biết tôi đã được thành chủ của thành phố hy vọng này đặc biệt ưu ái. Chính là Dị, nữ vương đại nhân bí ẩn đó. Cho dù cô có giở trò ly gián cũng chẳng ích gì đâu. Cái gì? Hắn ta thực sự được nữ vương đại nhân ưu ái sao? Chẳng lẽ đại hội nhậm chức mà chúng ta nghe nói trước đó tối nay là tổ chức dành riêng cho hắn sao? Đừng nói nữa, rất có khả năng đấy. Dù sao thì hắn cũng là vị kim chủ siêu cấp đã mang đến hàng trăm thùng mì tôm và hàng trăm thùng xúc xích. Đừng nói đến chúng ta, dù là nữ vương đại nhân có đến cũng phải xem hắn là thượng khách rồi. Người cha tôi đáng thương của tôi, đầu to mắt cận thế kia rồi, chẳng lẽ đến bổng sát cũng không hiểu sao? Triệu Viễn Chu, chẳng lẽ không ai nói cho anh biết cái vẻ tự tin của anh trông thật đáng ghê tởm? Thì đã sao nào? Ít nhất thì bây giờ tôi có giá trị hơn cô. Bây giờ tôi có giá trị hơn cô nhiều. Chứ Dị có lẽ không biết, vì tiểu thư họ Khương này từng là người vợ kết tóc của Triệu mỗ đây. Nhưng hiện tại chúng tôi đã ly hôn rồi. Hóa ra trước đây họ từng là vợ chồng sao? Thảo nào mấy lần trước nhìn họ cứ thấy là lạ. Hóa ra còn có mối quan hệ này. Chính là sau khi chúng tôi ly hôn, người đàn bà này cầm tiền của tôi đi lừa đảo khắp nơi, vơ vét của cải. Thậm chí là khi thảm họa ập đến đã khiến mẹ già của tôi phải chết cóng. Nhìn loại người này xem, bề ngoài trông có vẻ tử tế, ai ngờ lòng dạ lại độc ác đến thế. Nếu là thời cổ đại, loại đàn bà như cô ta phải bị thả trôi sông, thả trôi sông. Anh nói bậy. Chuyện này hoàn toàn không phải như hắn nói. Để hắn nói tiếp đi. Tôi nói bậy. Vậy tôi hỏi cô, một người có hàng trăm thùng mì tôm và xúc xích, lại còn có hàng trăm món vũ khí hạng xịn như tôi, thì cớ gì phải vu khống mấy kẻ nghèo kiết xác như các người? Đúng vậy. Với thân phận của đại ca Triệu hiện giờ chẳng thèm chấp để đi bôi nhọ mấy kẻ nghèo hèn như các người đâu. Chúng tôi nguyện theo lệnh đại ca Triệu. Sau này hy vọng đại ca Triệu không chấp nhặt chuyện cũ mà chiếu cố chúng tôi nhiều hơn. Hy vọng đại ca Triệu không chấp nhặt chuyện cũ mà nâng đỡ chúng tôi nhiều hơn. Tôi từng thấy kẻ đảo lộn trắng đen bất phân, nhưng quả thực chưa từng thấy kẻ nào không có liêm sỉ như anh, Triệu Viễn Chu. Hôm nay anh thực sự khiến Khương Nam Phong tôi được mở mang tầm mắt, tức đến mất hôn rồi sao? Vậy cũng không thay đổi được việc cô chỉ là kẻ nghèo hèn dưới đáy xã hội. Đại ca Triệu, chỉ cần ngài lên tiếng, tôi sẽ cho thuộc hạ ném cả bốn ả đó ra ngoài, đóng băng thành tượng, cho tôi góp một chân. Được, rất tốt. Khương Nam Phong, ngươi to gan, ngươi có biết đây là vị trí nào không? Đây là vị trí chí cao vô thượng của nữ vương đại nhân, mà ngươi dám cả gan khinh nhờn, cút xuống ngay. Cô Khương, tôi hy vọng cô chấm dứt ngay cái trò ngốc nghếch này. Nếu không, tôi không ngại tự tay ném cô ra ngoài để thành tượng băng đâu. Mau cút xuống đi, đừng để liên lụy đến chúng tôi. Nếu tôi nói tôi chính là nữ hoàng mà các người vẫn luôn nhắc đến thì sao? Cô ta mất trí rồi, mất trí thật rồi. Cô ta dám nói mình là nữ hoàng cơ đấy. Mau cút xuống ngay. Mọi người, đừng bao giờ để cô ta lừa. Trước khi ngày tận thế ập đến, Khương Nam Phong này đúng là đã tích trữ không ít nhu yếu phẩm để livestream bán hàng dịp lễ. Nhưng chỉ vài ngày trước, tôi đã dùng chút thủ đoạn nhỏ để dọn sạch kho hàng mà cô ta tích trữ rồi. Bây giờ cô ta chẳng qua chỉ là một kẻ đến một gói xúc xích cũng không còn. Đồ nghèo kiết xác chẳng lấy ra nổi thứ gì. Chắc chưa? Còn hỏi tôi chắc chưa à? Khương Nam Phong,
Cô có thể đừng có mơ mộng hão huyền nữa được không? Vậy nếu tôi lấy được số vật tư đó ra thì sao nào? Nếu cô lấy ra được 100 thùng xúc xích, dạ không, 10 thùng xúc xích thôi, tôi đây sẽ quỳ xuống gọi cô là mẹ. Ông ba tội này thật quá đáng, dám tranh mẹ với mình. Đi chết đi. Ái chà, cái này, sao lại có nhiều vật tư thế này? Dạ không đúng, số vật tư nhiều thế này lấy từ đâu ra chứ? Triệu Viễn Chu, giờ anh còn lời nào để nói không? Là giả, chắc chắn là ảo thuật đánh lừa thị giác, chắc chắn là ảo thuật rồi. Nếu không thì sao có thể, sao lại có nhiều vật tư xuất hiện từ hư không thế này? Chuyện này à, anh chưa đủ tư cách để biết đâu. Khương Nam Phong, cho dù cô có thể lấy ra nhiều vật tư đến thế thì sao chứ? Những người đứng ở đây hôm nay, ai mà chẳng phải là những bậc quyền quý danh giá, sở hữu cả trăm thùng mì tôm. Chỉ dựa vào số vật tư này thì hoàn toàn không thể chứng minh cô chính là nữ vương đại nhân cao quý tối thượng đó. Đúng vậy, thành chủ của thành hy vọng là một nhân vật tầm cỡ trên 9 tầng mây, là niềm hy vọng của nhân loại chúng ta. Sao cô có thể mạo danh được? Mọi người cùng kéo cô ta xuống đi. Nếu không, khi nữ vương đại nhân tới, chúng ta sẽ bị dạ lây đấy. Đúng, kéo cô ta xuống, xem đứa nào dám. Cô tưởng chỉ mình cô có vũ khí thôi sao? Khương Nam Phong, tôi thừa nhận hôm nay cô thực sự khiến tôi phải nhìn bằng con mắt khác đấy. Nhưng chỉ dựa vào cô nàng tomboy bên cạnh cô thì dù cô ta có đánh đấm giỏi đến đâu cũng không thể nào chống lại sức mạnh tập thể của chúng tôi. Cô Khương à, vì cô có thể mang ra nhiều nhu yếu phẩm thế này chứng tỏ cô thực sự có tư cách đứng ở nơi này. Nhưng điều cô không nên, tuyệt đối không nên, chính là mạo danh nữ vương đại nhân, người tồn tại như một nữ thần trong lòng chúng tôi. Vì vậy, bây giờ tôi cho cô một cơ hội. Chỉ cần cô chịu quyên góp toàn bộ số nhu yếu phẩm này, đồng thời tự sát tạ tội, chúng tôi vẫn có thể tha mạng cho đứa trẻ đang nằm trong tay cô. Cô tự chọn đi. Noãn Noãn là con gái của tôi, con bé chính là mạng sống của tôi. Anh dám dùng con bé để uy hiếp tôi. Tôi thấy anh đúng là chán sống rồi. Người đâu? Phản rồi, ngay cả lão Triệu cũng không dám dẫn nhiều thuộc hạ xông vào đây như vậy. Vậy mà cô lại, hộ vệ của Hy vọng Thành đâu? Bắt lấy kẻ phạm thượng, kẻ dám mạo phạm nữ vương đại nhân này. Các vị có phải nhầm lẫn gì rồi không? Kẻ mạo phạm nữ vương đại nhân là cô ta, chính là cô ta đấy. Tham kiến thành chủ đại nhân. Cô ta thật sự là thành chủ của Hy vọng Thành, vì nữ vương đại nhân bí ẩn và cao quý đó sao? Không, điều này không thể nào. Chắc chắn là cô đã thuê diễn viên đến đây, chắc chắn là vậy. Triệu Viễn Chu, 5 năm trước tôi đã từ bỏ tất cả vinh quang của mình, cam tâm tình nguyện gả cho anh. Đó là vì người tôi nhìn thấy lúc đó là một người tràn đầy sự lương thiện. Anh ấy sẽ không vì bất kỳ lợi ích nào mà đi ức hiếp người khác. Nhưng khi tôi dùng tất cả mọi thứ để giúp anh thăng tiến, đưa anh từ một ông chủ siêu thị trở thành chủ tịch của một tập đoàn niêm yết, tôi lại nhận ra anh đã thay đổi. Anh thực sự đã trở nên quá xa lạ với tôi. Dẫu là vậy, tôi vẫn cảm thấy bản chất anh không xấu. Anh vẫn là một người tốt. Chỉ là hoàn cảnh đã làm anh thay đổi. Cho đến một lần tôi phát hiện anh lén lút sau lưng tôi đi ngoại tình. Tôi chợt nhận ra người tốt trong lòng tôi, Triệu Viễn Chu, đã chết từ lâu rồi. Dẫu là vậy, tôi vẫn coi anh là cha ruột của Noãn Noãn. Tôi đã cho anh cơ hội hết lần này đến lần khác, nhưng cũng hết lần này đến lần khác anh lại dập tắt ngọn lửa hy vọng này của tôi. Nam Phong, tôi có biết tại sao tôi lại gọi nơi này là thành phố hy vọng không? Không chỉ vì đây là hy vọng để chúng ta sống sót, mà tôi còn hy vọng mỗi người khi ở lại nơi đây đều có thể giữ vững sơ tâm, có thể ghi nhớ từng người đã từng, mang đến ánh sáng hy vọng cho cuộc đời họ. Nam Phong, tôi biết mình sai rồi. Cô cho tôi thêm một cơ hội nữa đi. Nam Phong, tôi biết mình sai rồi. Hãy để tình tôi là cha ruột của Noãn Noãn mà cho tôi thêm một cơ hội nữa. Nam Phong, Noãn Noãn ư? Anh nghĩ Noãn Noãn còn cần một người cha mất hết nhân tính như anh sao? Nam Phong, tôi cầu xin cô hãy cho tôi một cơ hội đi. Cho tôi một cơ hội đi. Nam Phong, đừng mà. Nam Phong, không. Để tôi vào. Còn về phần các người, tha mạng. Ngài đại nhân không chấp kẻ tiểu nhân, xin hãy rủ lòng từ bi, tha cho chúng tôi đi, xin hãy từ bi. Các người đã từng vì đồng loại của mình, vì những người đã chết dưới tay các người mà rủ lòng từ bi bao giờ chưa? Hôm nay, khi ta nắm giữ cả thành phố hy vọng này trong mắt các người, ta là một tồn tại cao quý vô thượng.
Nhưng nếu ta vẫn là kẻ nghèo hèn như cách các người vẫn gọi, liệu các người có rủ lòng từ bi mà tha cho cô ấy không? Đại hổ, nhị hổ có mặt, kiểm tra nghiêm ngặt từng người ở đây. Kẻ nào có hồ sơ xấu, tội nhẹ thì có thể tịch thu mọi vật tư, cải tạo lao động. Nếu nghiêm trọng, sẽ bị đuổi khỏi nơi trú ẩn, vĩnh viễn không được bước vào. Vâng. Đẩy đi. Nhanh lên. Đi nhanh, đi. Mẹ xinh đẹp giỏi quá. Đúng rồi. Có ai trong mọi người thấy Thành Phong không? Thành Phong? Không biết. Mấy ngày nay em đang nghiên cứu kỹ thuật nuôi cấy cũng không thấy. Thành Phong. Thành Phong. Thành Phong. Thành Phong. Thành Phong, cậu không sao chứ? Tôi tên là Thành Phong. Cậu biết nói rồi.